Rùa biển, những sinh vật đáng yêu này, đã sinh sống trên đại dương trong hơn 100 triệu năm qua. Là minh chứng cho loài khủng long còn tồn tại đến ngày nay. Chúng chứng kiến thế giới xung quanh mình đang thay đổi, từ loài khủng long khổng lồ đến những loài chim to lớn đang bị đe dọa nghiêm trọng. Mỗi loài đóng một vai trò quan trọng trong sự cân bằng của hệ sinh thái biển. Rùa da với lớp giáp bằng da của chúng không ngừng di chuyển trên đại dương bao la và lặn xuống độ sâu đáng kinh ngạc để tìm kiếm thức ăn. Rùa đầu to được đặt tên theo cái đầu to và bộ hàm chắc khỏe, nghiền nát các loài giáp xác dưới đáy đại dương. Rùa xanh xám lướt mình trên các thảm xanh của biển, giúp duy trì những môi trường sống quan trọng này. Những sinh vật cổ đại này đang phải đối mặt với nhiều mối đe dọa, từ biến đổi khí hậu, từ sự xói mòn môi trường sống và sự ô nhiễm. Nhưng có lẽ mối đe dọa lớn nhất đến từ chúng ta, con người. Các hoạt động của con người đã tác động trực tiếp đến môi trường và sự sống còn của những sinh vật biển tuyệt vời này. Chúng ta có trách nhiệm phải hiểu và nhận thức trước những thách thức mà loài rùa biển phải đối mặt và cần hành động ngay hôm nay để đảm bảo tương lai của chúng. Số phận của rùa biển và sức khỏe của đại dương của chúng ta do chính chúng ta định đoạt. Dưới sự che chở của bóng tối, một con rùa đầu to nổi lên từ mặt nước. Nó đang đảm nhận một sứ mệnh thiêng liêng, một sứ mệnh được thúc đẩy bởi bản năng và tập quán cổ xưa. Rùa biển kéo cơ thể đồ sộ của mình lên bãi biển, vây của nó để lại những dấu vết hằn sâu trên bãi cát. Đây là quê mẹ, bãi biển nơi nó đã được sinh ra, và bây giờ nó quay lại để trả ơn sinh thành. Được dẫn đường bởi các vì sao và từ trường của trái đất, rùa biển tìm thấy một vị trí thích hợp, nơi đường thủy triều dâng cao. Nó sử dụng vây sao mạnh mẽ của mình, cần cù đào một cái tổ sâu trong cát. Bên trong tổ, dù cẩn thận gieo mầm hơn 100 sự sống, việc đào tổ và sinh nở đã vắt kiệt sức của nó. Nhưng vẫn theo bản năng, rùa mẹ phải hoàn thành công đoạn, phủ cát lên tổ để ngụy trang tổ khỏi những kẻ săn mồi. Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ, rùa mẹ lại trở về đại dương mênh mông, gửi lại phía sau mình những mầm sống quý giá. Rùa mẹ sẽ không bao giờ nhìn thấy con của mình chào đời. Nhưng nòi giống của nó đã được đất mẹ ươm mầm, niềm hy vọng được gieo bằng mỗi quả trứng bé nhỏ, tương lai của thế hệ sau và tương lai của giống nòi. Mẹ rùa hy vọng rằng các con non sẽ nở ra an toàn và tìm đường về đại dương. Nhưng cuộc hành trình của con non sẽ đối đầu với vô vàn hiểm nguy, chỉ một số ít trong chúng may mắn sống sót đến tuổi trưởng thành. Thời gian dần trôi, như sự trợ giúp của tạo hóa, ánh mặt trời giúp sưởi ấm tổ cát, duy trì nhiệt độ để ấp trứng bên trong. Bên trong mỗi quả trứng một sinh linh nhỏ bé đang hình thành. Một ngày, vỏ trứng nứt ra, để lộ những chiếc vây nhỏ bé đáng yêu và nở ra cho những chú rùa con. Những con non thoát mình khỏi lớp vỏ trứng, chúng là phiên bản thu nhỏ của cha mẹ chúng. Cơ thể của con non vẫn còn mềm và rất dễ bị tổn thương. Tuy vậy, bản năng thúc đẩy chúng ngoi lên bề mặt cát, nơi mà rùa mẹ đã nhọc công xây tổ. Các con non miệt mài tìm đường ra khỏi tổ trong đêm. Trong đêm, dưới ánh trăng sáng, chúng phải đối mặt với thử thách đầu tiên của mình. Cuộc đua ra biển. Bãi biển rộng là nơi nguy hiểm cho một con non, ẩn sau sự chào đón của biển cả mênh mông. Hiểm nguy từ chim và các loài săn mồi khác luôn trực chờ và biến các con non thành một bữa ăn một cách dễ dàng. Như cảm nhận được mối nguy hiểm đang rình rập, các con non trường nhanh về phía trước nơi những con sóng đang đập mạnh bằng những cái vây nhỏ bé. Sức hút của mặt trăng và sự phản chiếu của các ngôi sao trên mặt nước sẽ dẫn đường cho chúng ra biển. Đó là cuộc chạy đua với thời gian, khởi đầu cuộc phiêu lưu sinh tồn. Những con sóng đập vào bờ đẩy nhanh hành trình ra biển. Những con non bị đánh bật trở lại và lăn tròn trên sóng biển, nhưng cuối cùng chúng đã an toàn khỏi những kẻ săn mồi trên bãi biển. Trong lòng đại dương, các con non vẫn chưa hết nguy hiểm. Đại dương mênh mông là một nơi rộng lớn và đầy khắc nghiệt, đầy dẫy những thách thức riêng với rùa con. Các loại cá lớn và chim biển quần thảo các vùng nước nông đang ráo riết tìm kiếm một bữa ăn cho mình. Rùa con phải dựa vào bản năng của chúng để sinh tồn. Chúng cố gắng bơi và né tránh để tránh trở thành con mồi. Chúng được hướng dẫn bởi một bản năng bẩm sinh về phương hướng, như một la bàn bên trong cơ thể. Điều đó hướng chúng tới vùng nước sâu hơn, rộng lớn hơn. Các con non sẽ dành những năm tiếp theo của cuộc đời trong đại dương rộng lớn tự kiếm ăn và phát triển. Chúng sẽ phải đối mặt với nhiều nguy hiểm đặc biệt trong thời gian này. Những con may mắn sống sót cuối cùng sẽ trở lại vùng nước ven bờ, nơi chúng sẽ sinh sống và trưởng thành. Đại dương mênh mông là một thế giới kỳ diệu, như một kính vạn hoa của màu sắc và sự đa dạng. Tia sáng mặt trời soi lọc qua nước, tạo ra các sắc màu giao thoa giữa ánh sáng và bóng tối. Những đàn cá trông lấp lánh như ánh bạc, do vảy của chúng bắt được ánh sáng. Các rạn san hô góp phần quan trọng vào sự sống, như một bức tranh sống động của màu sắc và hình dạng giữa thiên đường dưới đáy đại dương. Một con rùa biển trẻ tên là Sally đang khám phá ngôi nhà mới của mình. Nó là một trong những con non may mắn vẫn sống sót sau cuộc hành trình nguy hiểm từ bãi cát đến đại dương. Bản năng sinh tồn của Sally dẫn dắt nó đến nơi có nguồn thức ăn phong phú và trú ẩn an toàn.
Sally bắt sứa bằng hàm răng khỏe của mình, vô hiệu những xúc tu gây hại của chúng. Sally luôn tò mò khi gặp những sinh vật xung quanh mình. Một số trong chúng khá thân thiện nhưng một số thì không. Những đàn cá heo nhảy múa với cơ thể bóng mượt của chúng, lướt nhẹ nhàng qua mặt nước bao la. Đại dương là sân chơi của Sally, và trường học của nó chính là nhà. Dẫu vậy đâu đâu cũng là nơi nguy hiểm. Sally không đơn độc trong thế giới đại dương rộng lớn này. Nó bắt gặp những sinh vật khác. Một số trong số đó trở thành bạn của nó. Nó kết bạn với Sammy, một con sao biển, luôn bám chặt vào tảng đá của mình và ngắm nhìn thế giới trôi qua theo dòng thời gian. Và bạn Kelly, một chú sứa biển, nhẹ nhàng nâng mình lướt trong lòng nước. Mặc dù có sự khác biệt giữa chúng có một bản năng và nhận thức về những thách thức mà chúng phải đối mặt trong thế giới đại dương bao la. Chúng phải học cách dựa vào nhau để trông chừng lẫn nhau. Sammy với khả năng di chuyển hạn chế của mình luôn dựa vào Sally và các hốc đá để cập nhật những thông tin từ đại dương rộng lớn. Kelly, mặc dù vẻ ngoài mỏng manh của nó, lại là một người bảo vệ đáng tin cậy. Những xúc tu chứa độc của nó giúp xua đuổi những kẻ săn mồi. Chúng cùng nhau vượt qua những thách thức trong chính ngôi nhà đại dương của mình. Sức mạnh trong tình bạn giúp chúng tồn tại trong lòng đại dương. Đại dương mang bên mình tất cả vẻ đẹp của tạo hóa, nhưng cũng rất dễ bị tổn thương. Các hoạt động của con người đã phủ bóng đen lên điều này. Thiên đường dưới nước ô nhiễm làm suy kiệt các rạn san hô. Rác thải nhựa làm vướng víu sinh vật biển và lưới đánh cá trở thành cái bẫy chết chóc cho những sinh vật biển. Sally và bạn bè của nó chứng kiến tận mắt tác động tàn phá từ sinh hoạt của con người. Chúng gặp phải những con rùa bị vướng vào dây nhựa, gây đau đớn và hạn chế khi di chuyển. Điều đó làm sức khỏe chúng suy kiệt vì đói. Chúng thấy các rạn san hô bị tẩy trắng và không còn sự sống. Chúng là nạn nhân của sự ấm lên của trái đất và axit hóa đại dương. Sally và bạn bè phải đối mặt với mối đe dọa thường trực của lưới đánh cá. Những bức tường lưới rộng lớn trải dài hàng dặm, vây bổ đại dương trong hoạt động đánh bắt của con người. Nhưng mối nguy hiểm này là một lời nhắc nhở liên tục về sự mong manh của ngôi nhà đại dương của chúng. Một sự tương phản hoàn toàn với vẻ đẹp, chen lẫn sự lạ lẫm bao quanh chúng. Đối mặt với những mối đe dọa ngày càng tăng này, Sally, Sammy và Kelly nhận ra rằng chúng không thể im lặng được nữa. Chúng phải hành động không chỉ vì bản thân chúng. Đối với tất cả các sinh vật chung sống trong đại dương, chúng tập hợp bạn bè của chúng gồm những con cá, qua và những con cá heo. Ngay cả những chú cá ngựa nhút nhát cũng đoàn kết chúng lại vì một mục đích chung. Chúng tổ chức những ngày dọn dẹp, loại bỏ nhựa và mảnh vụn khỏi rạn san hô của chúng. Chúng cảnh báo những sinh vật lớn hơn, giống như cá voi và cá heo đối với sự nguy hiểm của lưới đánh cá, hướng dẫn chúng đến nơi an toàn. Và chúng trở thành đại sứ cho ngôi nhà đại dương của mình, lan tỏa nhận thức về những thách thức mà chúng phải đối mặt. Những nỗ lực của chúng tuy có vẻ nhỏ bé trước những thách thức to lớn như vậy, nhưng chúng không bao giờ từ bỏ hy vọng. Chúng biết rằng mọi mảnh nhựa được loại bỏ, mọi sinh vật đều được cứu, mọi tiếng nói phản đối đều được cất lên, đưa chúng đến gần hơn một bước tới một đại dương khỏe mạnh hơn. Đại dương, phần không thể thiếu cho sự sống của hành tinh chúng ta, cung cấp cho chúng ta axit điều hòa khí hậu trái đất và duy trì một mạng lưới sự sống rộng lớn. Nhưng đại dương của chúng ta đang gặp nguy hiểm, ô nhiễm do biến đổi khí hậu và việc đánh bắt quá mức đang đẩy hệ sinh thái biển đến bờ vực tuyệt chủng. Rác thải nhựa làm tắc nghẽn dòng đối lưu và hại chết động vật biển. Chúng đến từ việc vứt rác bừa bãi trên bãi biển. Sự biến đổi khí hậu đang làm nóng đại dương của chúng ta, dẫn đến các rạn san hô bị chết trắng, mực nước biển dâng cao và gây các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt hơn. Việc đánh bắt quá mức đang làm suy giảm quần thể cá, phá vỡ sự cân bằng sinh thái của chuỗi thức ăn biển. Hậu quả của sự thờ ơ của con người sẽ là thảm khốc, không chỉ cho sinh vật biển mà còn cho cả nhân loại. Chúng ta phụ thuộc vào đại dương để tồn tại, nhưng chúng ta lại biến nó thành bãi rác thải của chính mình. Chúng ta đang ở ngã ba đường và những lựa chọn chúng ta đưa ra ngày hôm nay sẽ quyết định số phận của đại dương của chúng ta cho các thế hệ mai sau. Chúng ta không bất lực trong việc hành động. Chúng ta có kiến thức và các công cụ, và đặc biệt là trách nhiệm, khắc phục các thiệt hại mà chúng ta đã gây ra cho đại dương. Mỗi người trong chúng ta đều là người bảo vệ hành tinh này, cùng nhau làm việc để tạo ra một môi trường lành mạnh hơn, một tương lai bền vững hơn cho tất cả mọi người. Chúng ta có thể giảm sự phụ thuộc vào nhựa dùng một lần bằng cách lựa chọn các giải pháp thay thế có thể tái sử dụng. Chúng ta có thể hỗ trợ các hoạt động đánh bắt cá bền vững, bảo vệ sinh vật biển và môi trường sống của chúng. Chúng ta có thể tích cực tham gia các chính sách giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và giảm ô nhiễm. Mọi hành động, dù nhỏ bé đến đâu, cũng tạo nên sự khác biệt. Bằng cách đưa ra những hoạt động có ý thức trong cuộc sống hàng ngày, tất cả chúng ta đều có thể đóng góp cho một đại dương khỏe mạnh hơn. Và ngay bây giờ là lúc phải hành động. Vài năm trôi qua, Sally không còn nhỏ nữa. Nó đã phát triển thành một con rùa trưởng thành tuyệt đẹp. Nó đã phải đối mặt với vô số thử thách, đã đi qua những vùng đại dương xa xôi và chứng kiến cả vẻ đẹp
và sự mong manh của ngôi nhà đại dương của mình. Nó nhớ lại những bài học đã học được từ bạn bè, tầm quan trọng của khả năng tái sinh, sức mạnh của sự đoàn kết và nhu cầu cấp thiết phải bảo vệ ngôi nhà chung của chúng. Được dẫn dắt bởi một bản năng cổ xưa, Sally bắt đầu nao nức cho một sứ mệnh, một cuộc hành trình trở về bãi biển nơi nó sinh ra. Nó xuôi mình theo dòng nước, đôi vây mạnh mẽ đẩy nhanh sự di chuyển theo dòng nước. Nó định hướng bằng các vì sao, như một chiếc la bàn bên trong cơ thể, hướng dẫn nó về với cội nguồn. Cuộc hành trình dài và gian khổ, nhưng Sally bị thúc đẩy bởi một sức mạnh không thể phủ nhận. Sức hút của quê hương tổ tiên của loài rùa biển.